Có một buổi chiều muộn ở căn nhà nhỏ, tiếng xe máy ngoài đường vẫn rộn ràng, nhưng trong phòng khách chỉ còn lại sự im lặng nặng nề giữa hai mẹ con. Mình, một người mẹ 32 tuổi tên là Nhi, vừa đi làm về mệt mỏi rã rời. Con trai mình, bé Khang 4 tuổi rưỡi, đang ngồi giữa sàn nhà với đống đồ chơi Lego vương vãi khắp nơi. Mình đã nhắc từ sáng, tối về mẹ muốn nhà sạch sẽ nha con. Vậy mà giờ đây mọi thứ vẫn y nguyên. Mình thở dài, giọng bắt đầu cao lên. Khang ơi, mẹ nói bao nhiêu lần rồi, dọn đồ chơi đi con. Sao con không nghe lời gì hết vậy hả? Khang ngẩng lên nhìn mình một giây, rồi lại cúi xuống xếp Lego tiếp, như thể mình không tồn tại. Càng nhìn mình càng bực. Mình bước tới, giọng to hơn. Con nghe mẹ không? Đi dọn ngay, mẹ mệt lắm rồi. Con bé nhỏ xíu ấy đột nhiên đứng phắt dậy, hai tay nắm chặt miếng Lego, mắt đỏ hoe. Con không muốn, con đang chơi mà, mẹ lúc nào cũng la con. Rồi con quay mặt đi, chạy vào góc phòng, ngồi thụp xuống khóc nức nở. Mình đứng chết trân, tim đau nhói. Không phải vì con lì, mà vì mình nhận ra càng quát con càng co lại, càng giục con càng xa mình hơn. Đêm đó mình nằm thao thức bên cạnh con đã ngủ say, nước mắt lăn dài trên gối. Mình nhớ lại những ngày đầu làm mẹ, mình từng thề sẽ không bao giờ la mắng con như cách ba mẹ từng làm với mình. Vậy mà giờ đây mình lại lặp lại chính vòng luẩn quẩn ấy. Rồi mình tham gia khóa học nơi dạy về tâm lý độ tuổi trẻ nhỏ. Ban đầu chỉ nghĩ học cho biết, nhưng càng nghe mình càng thấy như ai đó đang nói thẳng vào trái tim mình. Họ bảo trẻ không chống đối cha mẹ, con chỉ đang bảo vệ cảm giác tự do và được tôn trọng của chính mình thôi. Mình giật mình, hóa ra không phải con lì, là mình chưa tìm được cách nói để con cảm thấy an toàn. Từ hôm sau mình bắt đầu thử thay đổi. Không dễ, nhiều lúc mình vẫn suýt buộc miệng quát, nhưng mình cố. Buổi sáng thứ hai, thay vì đi đánh răng ngay, mình ngồi xuống ngang tầm mắt con, mỉm cười nhẹ. Khang ơi, hôm nay con muốn đánh răng trước hay thay đồng phục trước nhỉ? Con chọn đi, mẹ chờ con quyết định. Khang ngạc nhiên nhìn mình rồi cười toe. Con muốn đánh răng trước. Rồi con chạy vào nhà tắm, hí hửng lắm. Buổi chiều thấy nhà bừa bộn, thay vì trách sao con bừa thế, mình nói mẹ thấy hôm nay con tự xếp được mấy khối Lego cao hơn hôm qua rồi nè, giỏi quá, giờ mình cùng dọn để mai lại xếp tiếp nhé. Con nhìn mình, mắt sáng lên rồi gật đầu lia lịa. Hai mẹ con dọn cùng nhau, vừa làm vừa cười. Có hôm con giận khóc vì không được ăn kẹo trước bữa tối. Mình suýt nói có gì đâu mà khóc, nhưng mình dừng lại, ôm con vào lòng. Mẹ biết con đang buồn vì muốn ăn kẹo lắm đúng không? Mẹ hiểu mà, mẹ ở đây với con nhé. Con khóc to hơn một lúc rồi dần dần nín, nép sát vào ngực mình. Lần đầu tiên mình thấy con dịu lại nhanh đến thế. Mình nhận ra nuôi con không phải là uốn nắn cho thẳng tắp, mà giống như giữ một khoảng ấm áp đủ để con tự vươn mình lớn lên. Khi mình tin con cũng tin vào chính mình. Khi mình kiên nhẫn, con học được cách bình tĩnh. Khi mình tôn trọng cảm xúc của con mới dám mở lòng. Giờ đây mỗi tối mình vẫn mệt, nhưng là cái mệt nhẹ nhõm hơn, vì mình không còn cảm giác nói hoài mà con không nghe. Thay vào đó là những cái ôm, những nụ cười và những câu chuyện nhỏ con kể cho mình nghe. Mình vẫn đang học, vẫn chưa hoàn hảo, có ngày mình vẫn lỡ lời, vẫn căng thẳng, nhưng mình biết ơn vì hành trình này. Nếu bạn cũng từng thấy càng nói con càng không nghe, hãy thử chậm lại một chút, thử nói khác đi. Biết đâu không phải con lì lợm, mà chỉ là mình chưa tìm đúng ngôn ngữ để chạm đến trái tim con thôi. Và mình vẫn đang trên đường học làm mẹ đúng hơn một chút, chậm lại một chút, yêu thương nhiều hơn mỗi ngày.